Thượng Đế là nguồn gốc của vạn vật. Sư phụ Thanh Hải Vô Thượng Sư giảng vào ngày 15 tháng 11 năm 89 tại Arkansas. Chào quý vị. Bienvenidos. Chúng ta hãy cầu nguyện Thượng Đế cho buổi khai thị tối nay được thành công, rằng chúng ta sẽ nhận được lợi ích từ Thượng Đế qua thân thể vô thường này, qua công cụ này. Amen. Chúng ta cũng cầu xin Thượng Đế Toàn Năng, Phật Tổ, gia trì thế giới chúng ta, có thêm hòa bình mỗi ngày, để hòa bình bắt đầu với mình. Cảm ơn quý vị. Tôi vui mừng quý vị đã đến và đã đến rất đông. Khi chúng tôi lái xe đến đây, tôi thấy trời rất trong sáng. Có nhiều người bận rộn mua hàng. Xe cộ tấp nập và lo công việc của họ. Thật là một ngày đẹp trời. Tôi nghĩ có lẽ không ai đến. Có lẽ 2 hoặc 3 người, kể cả tôi. Vì thế tôi có dự định khi đến đây, tôi sẽ mời 2 hoặc 3 người này ra quán cà phê và ăn mừng. Mừng tôi không phải làm việc hôm nay. Nhưng vì quý vị đã đến quá đông, vậy thì tôi cũng mừng trong lòng rằng có nhiều người chúng ta vẫn cần Thượng Đế, phải không? Vậy hãy làm việc với nhau. Chúng ta hãy cùng làm việc. Tìm Thượng Đế không phải công việc của một cá nhân, hoặc thậm chí việc thành Phật. Chúng ta muốn tìm để thành Phật, thành Kitô. Việc này đòi hỏi những điều kiện để trở thành như Phật hay như Kitô. Ví dụ, người đó phải rất khao khát, rất thành tâm. Por ejemplo, el individuo tiene que ser muy sincero, tener anhelo. Muốn tìm Thượng Đế hoặc quả vị Phật. Tiene que tener el anhelo de querer buscar a Dios, de querer buscar el estado búdico. Trong Phật giáo, quả vị Phật nghĩa là chứng quả vô thượng chánh đẳng, chánh giác, trở thành đồng nhất thể với Thượng Đế. Llegar a ser Buda significa alcanzar el más alto nivel de unión con Dios. Trong Phật giáo, chúng ta gọi Thượng Đế là A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề nghĩa là vô thượng, chánh đẳng, chánh giác. Trong Thiên Chúa giáo, gọi là Thượng Đế tối cao. Mặc dù tên gọi không giống nhau, nhưng ý nghĩa đều như nhau. Aunque las denominaciones no son lo mismo, el significado sí son lo mismo. Dù một người rất khao khát Thượng Đế hoặc quả vị, aun cuando un individuo esté muy anheloso de Dios, gọi là A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, o el llamado, eso que dijo la maestra, họ phải biết cách đạt vô thượng, chánh đẳng, chánh giác. Pero debe saber cómo llegar a eso muy alto.
Mostly we do this in Phần form lớn of chúng ta prayers thực hiện qua hình thức cầu nguyện Mayormente hacemos esto en forma de oraciones or worship. o hay adoración. thờ cúng. In Buddhism, they go to the temple and Trong Phật worship giáo, to the người Buddha ta đến statue. chùa để thờ En el cúng budismo, tượng Phật. la gente va al templo y adora al Buda. They also tell the beat like Y this, también tienen Lần una chuỗi tràng especie de hàng như vậy. rosario, como los cristianos, reciting the Buddha's name. y recitan el nombre. Trì niệm Phật hiệu. We have many Buddhas. Tenemos muchos. Có rất nhiều You Phật Bồ can Tát. recite until 1 year and the Buddha's Quý vị name có thể is niệm saved. suốt năm. Se puede recitar Cũng không durante niệm un año xong tất cả completo các y no Phật hiệu. llegar a terminar con todos los nombres de los Budas. So like in Christianity, we have many saints. Trong Thiên Chúa giáo, La chúng ta cristiandad có hay nhiều vị muchos thánh. santos. Yeah, we have San Francisco, Santa Maria, Có Thánh Francisco, Thánh Maria, San Thánh Giuse, vân vân. San José, Yes, etc. etc. So similarly, in Buddhism, we have many Buddhas. Tương tự, trong Phật giáo, chúng ta có rất nhiều vị Phật. But there is a little difference in definition between Nhưng có Buddhism một and khác biệt rất Christianity nhỏ concerning về định saints nghĩa and Buddha. giữa Thánh trong Pero Thiên hay Chúa una giáo pequeña và Phật trong Phật diferencia giáo. entre el budismo y el cristianismo en lo que respecta al Cristo y al Buda. In Buddhism, if someone became Trong Buddha Phật giáo, means he became one Nếu một with người the thành Phật, nghĩa là Almighty. họ đồng nhất thể En el với Đấng budismo, toàn năng. cuando una persona llega a ser Buda, quiere decir que ha llegado a ser uno con el Todopoderoso. In Christianity, a saint may not be one Trong Thiên with Chúa God. giáo, vị Thánh có thể không đồng nhất thể với Thượng Đế. Un santo puede que no sea uno con el Todopoderoso. Is that not so? Saint is Có phải vậy saint and không? God is God. Claro, en ese Thánh là caso, Thánh el và santo Thượng Đế tiene là un Thượng Đế. nivel y es un santo y Dios es Dios y es otro nivel. But maybe that's just a misunderstanding. Pero Nhưng có quizás thể haya đó chỉ là algún một sự ngộ malentendimiento. nhận. Or maybe saints have different levels as O well. los Hoặc có thể santos Thánh tienen cũng có nhiều đẳng cấp diferentes khác nhau. Saint like Jesus Christ, Thánh Un giống Giêsu santo como Kitô, Jesucristo he is one with God. es uno con Dios. He say, đồng I nhất and thể my với Father Thượng are Đế. one. Ngài Él nói dijo, ta "Yo y và mi Cha ta Padre là một. somos uno". No one can come to the Father except through me. Không Nadie ai puede đến với llegar al Cha Padre mà sino không por qua mí. ta. Yes. So he is in a sense like Buddha, Ngài cũng vậy, Entonces, cùng ý nghĩa él es như un Đức santo Phật. como Buda become one with the Most High. y ha llegado a ser Đồng nhất uno thể với con Đấng el tối cao. Altísimo. So the Buddha also say, except you find a Đức Buddha, Phật you cũng có nói cannot be trừ phi liberated. tìm được Phật tánh. Y Thì en el không thể budismo giải dice, a thoát. menos que uno llegue a ser un Buda, no puede ser liberado. Saint like Saint Paul, San Pablo Giống như Thánh he Phaolô also say, I live, but đã not nói, I. tôi Christ sống lives nhưng in không me. phải tôi, San Pablo mà là decía, Chúa vivo, sống trong pero no tôi. yo, sino Dios vive en mí. Because El Cristo vive en mí, perdón. Bởi vì Chúa sống trong tôi, Sí, it's because el not Cristo I. vive en không mí. phải tôi. Just as similar to Jesus say, it's Tương not tự I who như do Chúa it, Giêsu it's the đã Father nói, does it. chẳng phải ta Es lo làm, mismo cuando mà là Jesús Cha ta decía, làm. es el Padre quien esto hace y no yo. Christ is the power from that Kitô Father. là quyền năng El từ Đức Cristo Chúa es Trời. un poder, una fuerza de ese Padre. Buddha power is similar to Christ's power. Phật como, lực tương tự la như fuerza lực del lượng Buda Kitô. es similar a la fuerza del Cristo. All came from the same source Ambas Tất vienen de la cả misma đều từ fuente một nguồn and used through a body và instrument được sử dụng y qua công usada a cụ través thể de chất un instrumento cuerpo in order to benefit the world. a los efectos de hầu beneficiar mang al phúc lợi mundo. cho thế giới. Just like the two electric wires Como giống dos như hai cables sợi dây điện eléctricos or 3, 4 even, o tres o cuatro hoặc ngay cả también, 3-4 dây different điện, color from outside. màu sắc diferentes khác nhau colores từ bên en la ngoài, parte externa, But inside there is electric. pero nhưng adentro bên es trong la là misma điện lực. electricidad, Same. lo mismo. Giống như vậy. Come from the same source. La Đến chỉ energía từ một viene de la nguồn. misma fuente. So in order to become Buddha or Christ, Cho in nên để order thành to Phật reach hay the Chúa, Christ hay để consciousness đạt đến quyền năng Y của a Chúa, fin de llegar a la conciencia crística or Buddhahood, o a hay la quả vị condición Phật, de Buda, trước tiên we must first have chúng a ta phải sincere có lòng longing thành, for God. mong cầu primero Thượng Đế. debemos tener un sincero anhelo de Dios. God is within us, everybody knows. Todos sabemos que Dios está dentro Thượng de Đế ở bên nosotros. trong, mọi người đều But biết. how to find God is very difficult. Nhưng Pero cách cómo tìm được encontrar a Thượng Dios Đế es muy rất khó, diferente. It's very paradoxical. Es muy paradójico. rất mâu If God thuẫn. is in here, why can't we find? Nếu Si Thượng Dios Đế ở está trong, aquí adentro, sao ¿por qué không no tìm lo thấy? podemos encontrar? It isn't really difficult.
Điều En này realidad thật no không es có. difícil. It's just that we do not know where God Chỉ là is chúng ta không biết inside. Thượng Đế Es nằm ở đâu bên simplemente que trong. no sabemos dónde Dios está dentro de nosotros. Just like we know we put money in the house or Giống như our chúng ta biết tiền parents để trong nhà hide hoặc money cha mẹ or giấu gold in the house tiền somewhere. của Es vàng lo bạc mismo đâu que si đó trong escondemos nhà. dinero en la casa o nuestros padres esconden dinero en algún lugar de la casa But we do not know where it is, y no sabemos dónde está. Esto es Nhưng không igual biết nơi nào, so we cannot find. y no podemos cho nên encontrarlo. không tìm If thấy. somebody knows where the father Nếu hides có người biết the gold, Si uno sabe dónde el chỗ padre cha escondió giấu el vàng, oro, then of course we can immediately find it. entonces thì dĩ podemos nhiên chúng ta có inmediatamente thể tìm thấy encontrarlo. lập tức. Christ, Buddha are those Chúa, Phật Cristo y el Buda son aquellos who have là discovered những người where đã the khám phá treasure is. được que son bảo aquellos que han tàng để ở descubierto đâu. dónde está el tesoro. And after they have discovered, Y después Và de sau khi khám descubrirlo, phá, they have also shared the information with các others. ngài cũng đã chia sẻ han thông tin compartido với la những người khác. información con otras personas. And because of their grace, like Buddha Nhờ ân and điển của Christ, các ngài Y por như la Phật, gracia Chúa, del Buda y del Cristo, Saint Paul, Saint Peter, Thánh Saint Phaolô, Simon, Thánh Phêrô, etc. have found Thánh also Simon, the vân vân. kingdom of God. cũng đã aquellos tìm thấy como thiên quốc. San Pablo, San Pedro y todos los demás han tenido la gracia de encontrar a Dios. Because of Buddha's grace, his disciples like Ananda, Nhờ Mahakajipa, ơn etc. Phật gia also trì, các đệ found tử the của kingdom ngài of A God. Nan Y cũng như también por la Mahakajipa gracia del đã Buda, tìm thấy thiên discípulos quốc. de él como Ananda y otros más tuvieron la gracia de encontrar a Dios. Also became Buddha. Y también llegaron a ser Cũng Budas. đã trở thành Phật. Jesus say we are all children Chúa of Giêsu God. nói chúng Jesús ta đều dijo là que con của todos Thượng somos Đế. hijos de Dios. Buddha also say he and Đức Phật sentient cũng being nói equal. ngài và chúng Y sinh también dijo que đều él bình y đẳng. los santos eran iguales, al mismo nivel. But what makes the difference between us and the Nhưng Buddha những điều or tạo Christ sự khác biệt giữa Y chúng ta entonces, và ¿cuál Phật es hay la Chúa cosa que hace la diferencia entre nosotras y el Buda o el Cristo? is that they have found their power, là their các God, ngài đã tìm their được lực kingdom of lượng heaven, and Thượng we Đế haven't thiên found quốc it. của các La ngài và diferencia chúng es que ta ellos chưa han tìm thấy. encontrado el poder del reino de Dios y nosotros no lo hemos encontrado. Now the kingdom of God we may Chúng ta có find thể tìm được anytime thiên quốc bất cứ lúc nào El reino de Dios lo podemos encontrar en cualquier momento, if we know where it is. si nếu sabemos biết dónde được nơi está. đó ở đâu. There is a way to find God, Hay un Có một camino cách para tìm được encontrar a Thượng Dios. Đế, like there is ways to do many things. giống Ya như como hay có cách caminos để para làm hacer nhiều việc. muchas cosas. God never forbids us to Thượng Đế come back không bao giờ to the cấm kingdom chúng of ta God. trở Dios về nunca thiên nos quốc. prohíbe llegar al reino de Dios. God already planted some kind of instrument Thượng Đế within đã lắp us đặt công to cụ get bên trong chúng connected ta with Him whenever we want. để En cầu realidad, thông với Dios Ngài ha bất cứ lúc nào plantado mình dentro muốn. de nosotros este instrumento a través del cual podemos conectarnos con Él en cualquier momento. But sometimes that instrument is not used. Nhưng có khi Pero a công cụ veces đó el không được instrumento sử no es dụng. usado. Therefore, we have not seen God. We have not Do đó found chúng God ta or không hề contact thấy with Thượng God. Đế, không Y tìm được por Thượng eso Đế no hoặc hemos liên lạc với Thượng Đế. visto a Dios, no hemos encontrado a Dios. Just like we have a radio at home. Giống như Así chúng como ta có tenemos máy phát una thanh radio trong en nhà, casa. If we do not open it or we don't know how to nếu open không it, vặn lên then we nghe hoặc cannot không biết receive the cách mở, program from the radio chúng ta station. không thể De nghe la được misma chương trình manera, si từ no đài phát sabemos thanh. cómo encender la radio, qué botón mover, no podemos ponernos en contacto con la estación y nunca vamos a escuchar lo que están transmitiendo. If somebody show us how to use it once, then Nếu we có can người use chỉ it cách every dùng một day. lần, chúng ta Entonces, si có thể alguien nghe nos mỗi enseña ngày. cómo poner en funcionamiento ese aparato una vez, ya sabremos hacerlo para siempre. Sometimes we cannot use it because we are too young. Đôi khi A chúng veces ta no không sử dụng sabemos máy usarlo được vì porque mình somos còn quá demasiado nhỏ, jóvenes We do not know how. y no sabemos cómo. nên không biết cách. Someone else show us, then we can. Y entonces si una Nếu có một persona người hướng mayor dẫn, nos chúng ta có thể enseña, làm được. aprendemos cómo hacerlo. Or sometimes Hoặc we đôi have khi not chúng used ta it chưa before. từng It's a dùng new, máy đó, máy we mới have hoặc never chưa had từng a có máy phát radio thanh trước before. đó, We do not know how to use. thì chúng Y a ta không biết veces si cách sử no dụng. conocemos lo que es una radio, si nunca hemos visto una antes, no sabemos cómo usarla. There are many things we forgot. Hay muchas Có cosas que nhiều hemos việc chúng ta olvidado. quên During Trong the thời gian sojourn in this ở world, tạm thế giới này. Durante nuestra estadía en este planeta,
Because in this world there are so Vì trong many thế giới things này to có do, quá nhiều Hay việc để làm, tantas cosas para hacer en este mundo, so many struggles quá for nhiều đấu tranh existence sinh to tồn overcome. để vượt qua. tantas luchas y cosas para vencer, So we have Nên no chúng ta time không to có thời giờ để even dùng máy use phát thanh, our radio, công cụ our của mình. instrument. así que no nos queda tiempo para poder usar nuestro instrumento, nuestra radio. But actually we must not Nhưng thật use ra it chúng all ta the không time. cần phải dùng hoài. Pero en realidad no debemos usarla todo el tiempo. Once a while is also enough. Thỉnh thoảng cũng đủ Una rồi. sola vez de vez en cuando también es suficiente. Now if we just stand next to the Nếu chúng ta radio and đứng do bên not cạnh máy open phát the thanh và knob, không then we mở couldn't máy receive anything. thì sẽ không Si thể nos nhận paramos được al gì lado cả. de la radio y no le damos vuelta a la perilla, entonces nunca vamos a escuchar. If we stand there and Nếu shouting chúng and ta đứng screaming đó and say to why the tiếng và radio kêu gào station nói tại sao đài doesn't phát work, thanh không hoạt it's động, no use. điều đó Tampoco vô ích. va a tener mucho sentido si nos paramos al lado de la radio y empezamos a los gritos y protestamos, pero esto ¿por qué no funciona? ¿Por qué no transmite? It is not the fault of the station. Đó it không is phải the lỗi của station đài, not- đó là do No es mình la chưa culpa mở de la máy. estación, es simplemente que nosotros no la giramos. So if we pray to God Nên nếu and chúng think ta that cầu nguyện God Thượng doesn't Đế và answer, nghĩ it's rằng not Thượng Đế God's không fault. trả lời, Así que si đó le không là rogamos a lỗi của Thượng Dios Đế. y creemos que Dios no nos contesta, en realidad no es culpa de Dios. It's just that we haven't opened our Chỉ là chúng ta receiving không mở công cụ thu Es nhận tín simplemente hiệu que của no mình. hemos abierto nuestro instrumento de recepción. and then cannot become one Thì with không God. thể đồng nhất với Y Thượng Đế. entonces no podemos llegar a sentirnos uno con Dios. Just like in our Giống như world trong thế we giới have này, telephone, chúng we ta can có điện call thoại, có Y thể así gọi como Thượng en el Đế. mundo tenemos teléfonos para llamar, también podemos llamar y comunicarnos con Dios. God. Just the telephone have Chỉ là no điện wire, thoại này không có invisible dây, telephone. điện thoại vô hình. Pero no hay teléfonos invisibles. Sometimes when people go Đôi khi người diving ta into the lặn dưới sea, biển, A veces cuando la gente se zambulle en el mar, they might have some họ có kind thể of, dùng loại dụng cụ liên lạc nào đó device in order to để liên lạc với người trên tàu. sí, a veces la gente que se zambulle en el mar llevan algunos instrumentos a los efectos de comunicarse desde abajo con la gente en la superficie. they must now and again Họ use phải it thỉnh in thoảng order dùng to nó để nhận thông tin get the news from up there and then từ from trên down. đó Claro, de và vez từ en dưới cuando lo này. ponen en funcionamiento para escuchar las noticias de lo que pasa arriba en la superficie. If we go deep into the Nếu sea chúng and ta have no lặn sâu contact, dưới it will be biển dangerous. và không có liên lạc, Y đôi si khi vamos sẽ en có lo nhiều nguy profundo hiểm. del mar y cada vez más y no tenemos un medio de comunicación con lo que pasa arriba, realmente podemos entrar en peligro. Now in the Bible there Hiện is nay trong many Kinh secret Thánh things có nhiều that điều bí Christ mật has của Kitô đã disclosed tiết to lộ us. với chúng ta. En la Biblia hay muchas cosas secretas que el Cristo ha hecho conocer para nosotros. Similar in the Buddhist Tương tự Bible. như trong Y Kinh lo Phật. mismo ocurre en la Biblia búdica. For example, in the Ví Bible dụ it is trong Thánh said Kinh nói rằng Por ejemplo, en la Biblia dice, that God's voice tiếng is nói của like Thượng Đế thunder, như dice sấm que sét, sound of thunder, tiếng la voz sấm de Dios es como un trueno, like the sound of many water. như como tiếng el nước lũ. sonido de muchas aguas. God stands Thượng Đế ablaze đứng tỏa like a sáng big như flame, ngọn lửa not lớn. like a big Dios flame Thượng of Đế fire. giống như ngọn lửa Una bừng sáng. gran llama, como un gran fuego. When Moses Khi saw Mô-se God, thấy he Thượng saw Đế, him in a Ngài thấy Thượng kind Đế of như big ánh light, like sáng a của big ngọn lửa fire. lớn. Cuando Moisés vio a Dios, lo vio como un gran fuego. In the Bible also say the Trong same Kinh thing Thánh còn about nói tương someone else tự. saw God Có in người a đã big thấy Thượng Đế flame. trong ngọn Y lửa también rực la sáng. Biblia habla de otros que vieron a Dios como una gran llama. So it Vì means vậy that điều đó có nghĩa it là doesn't matter at which cho dù time trong thời we đại see nào God, chúng ta thấy we Thượng are Đế, contact with câu God. thông The với Thượng Đế, trải experience nghiệm is đều similar tương tự in any period of trong time. mọi thời kỳ. De manera que eso nos demuestra que no importa en qué momento de la historia ha sucedido, lo que sí, eso nos demuestra de que a través de toda la historia la experiencia ha sido similar en todos los casos. In Buddhism, in Buddhist Trong Sutra, Kinh Phật En el budismo, Một quyển en el kinh Buddha Sutra, there is one sutra called Lotus gọi là Sutra. Diệu Pháp hay Liên Hoa. un sutra llamado el Sutra del Loto. Also say that Ông nói rằng También dice you can hear mình the có thể sound nghe âm thanh from the từ Buddha Phật land Quốc, like the sound như of tiếng sấm, thunder, the sound of tiếng nước many lũ, water, the sound of the sea. tiếng hai triệu También âm. ahí dice que se escucha el sonido como de muchas aguas, You can hear the sound of Mình có thể trumpet, nghe tiếng kèn trompet, vân vân. etc. etc. Just like Như in the trong Thánh Bible Kinh says. nói. Exactamente lo mismo que dice en la Biblia. Also we say the Buddha Chúng ta has cũng nói great Phật có light. hào quang ngời También sáng. decimos que el Buda tiene grandes luces.
Buddha means Phật having có nghĩa light. là có hào quang. Buda en realidad quiere decir luz celestial. So if God Vì also thế, has nếu light Thượng and Đế Buddha và also Phật has cũng có ánh light, then sáng, both of them thì must cả be the hai same phải thing. cùng là một. Entonces, si Cristo tiene luz y Buda tiene luz, quiere decir que deben ser lo mismo. Don't you think? Quý vị không nghĩ vậy sao? Both have light. Cả hai đều có Los ánh dos sáng. tienen luz. So if Nếu both cả hai look giống nhau, similar, both must be cả hai rose. phải là hoa hồng. Si estas dos son similares, quiere decir que ambas deben ser rosas. Whether it came from Cho Holland dù or đến it từ came Hòa from Lan, từ England or Anh it Quốc came hay từ from Ái Căng Định. Argentina. Ya sea que la rosa haya venido de Holanda, de Inglaterra o de Argentina, siempre es una rosa. If people Nếu người grow ta the trồng hoa roses hồng in each trong xứ country, này, different country, they ở một will quốc gia khác, produce the same. hoa I sẽ have giống seen nhau. the same Tôi đã thấy flowers in cùng loại England. hoa này No ở Anh importa en Quốc. qué país la gente críe las plantas, al crecer las plantas siempre va a ser la misma flor. La maestra dice que ha visto este mismo tipo de rosa en países como Inglaterra, por I ejemplo. have seen the same Tôi đã flowers thấy in cùng loại hoa Vietnam. này ở He lại visto Việt esa Nam. misma flor como la que tiene la maestra en la mano en Vietnam. If you grow the same Nếu quý vị plant, trồng you cùng get một the loại same cây flower. thì Si sẽ được hacemos cùng một loại crecer la hoa. misma planta, obtenemos la misma flor donde sea. So if the Vì Buddhist thế, nếu practice Phật can tử see the tu hành light, có thể can thấy hear ánh the sáng, thunder, nghe the tiếng sấm, trumpet, can be sound tiếng of many kèn, trumpet, waters, tiếng nước Si lũ el và que các vị practica el thánh. budismo puede escuchar el trueno, la trompeta, el sonido de muchas aguas. and the Christian saints can Hiền Chúa also giáo see có thể thấy the lửa, flame, the light, and the ánh sáng thunder voice and the sound và of tiếng many nói như waters. tiếng They sấm, must be tiếng nước doing the lũ. same thing and Thì họ nhất reaching định the làm same cùng một việc và đạt cùng position. đẳng cấp. I mean the same success. Ý tôi nói Entonces, cùng thành công. si los santos también escuchan el sonido de trompetas, el sonido de las aguas, el sonido del trueno, quiere decir que ambos están escuchando exactamente lo mismo y debe ser la misma cosa. Dakota? ¿De acuerdo? Đồng ý không? So also there is another Ngoài secret. ra có một bí También mật hay khác. otro secreto. Uh-huh. The Bible says, La Thánh Biblia Kinh dice, nói, in the beginning was the lúc Word. khởi đầu en đã el có ngôi principio lời. era el verbo. The word means the vibration, the sound. Ngôi lời có El nghĩa là verbo chấn động lực, significa là âm thanh. la vibración, el sonido. Anything that vibrates, Bất cứ gì Cualquier rung cosa động que vibra, that makes sound. để que hace tạo âm thanh. sonido. Eso es el verbo. And the word was with God, Ngôi lời Y ở cùng Thượng Đế el mundo era con Dios and the word was và God. ngôi lời y là el Thượng mundo Đế. era Dios. So if we hear any Nếu of nghe that được ngôi word, lời đó, that means có we nghĩa hear là God. chúng ta nghe được Quiere Thượng decir que Đế. si nosotros escuchamos algo de esa palabra, de ese verbo, escuchamos a Dios. Now the sound or the vibration has Âm two thanh hay kinds. chấn động lực El có hai sonido de la loại. vibración tiene dos clases. We must know that the Bible Chúng ta phải biết says rằng the Thánh word Kinh nói means the ngôi lời có supra-mundane nghĩa là world. ngôi lời siêu thế Debemos giới. entender que cuando la Biblia dice el verbo, que es la vibración, está hablando del mundo supra, el mundo superior, Not heard by our ordinary Không nghe ears. bằng tai que no phàm. es escuchado con nuestros oídos comunes y corrientes. It cannot be the word that Không phải we là speak ngôn in từ every chúng ta day. nói No, hàng ngày. no se trata del mundo del cual estamos hablando todos los días. Otherwise, God, the Bằng Bible không, would say Thượng in the Đế, Thánh beginning Kinh đã was nói, people lúc talking. khởi đầu đã Decimos có la tiếng Biblia nói y por con la người, cual dùng ngôn ngữ loài principio người. la gente, había gente hablando. No, it says the word, the Không, vibration. Thánh Kinh nói Pero ngôi la lời Biblia chấn dice động lực. el mundo, la vibración, el verbo. In the Buddhist scriptures, it says Trong also Kinh say Phật the cũng same nói thing. Y en las cùng một việc. escrituras budistas dice exactamente lo mismo. Say the Buddhas Rằng rely on the Phật sound nương theo âm stream lưu to come down to this world. để xuống thế gian El này. Buda que confía en la corriente hacia el sur que viene hacia abajo. And the ordinary people người rely phàm on this nương theo âm sound lưu này, stream, vibration stream to chấn go động back lực này home, để trở về go nhà. back to their kingdom of God. Y Trở la về gente thiên quốc. que se apoya en este sonido yendo hacia arriba, corriente arriba en vez de corriente abajo, llega a Dios. Now we know some secret Bây giờ Y chúng ta ahora biết một số bí conocemos mật algún secreto that the ancient các master vị minh sư thời xưa đã tiết lộ. disclosed to us. que los antiguos maestros han revelado That is, para nosotros. we have to get Đó là contact mình with phải this câu thông với word ngôi of the lời sound stream in order hay to go âm back lưu home. này để trở về Entonces nhà. quiere decir que tenemos que ponernos en contacto con este sonido o con este sonido ascendente para poder volver a casa In order to contact with God. Để cầu y thông với así Thượng Đế ponernos en contacto con Dios.
Just like we have a radio at home, Giống we như open trong nhà we có máy can phát get thanh, contact chỉ with cần the bật radio nút là có thể station. câu We thông must với not đài even phát go thanh, there. Es como không cần phải cuando đi đến đó. ponemos la radio y nos ponemos en contacto con la estación transmisora, no necesitamos ir hasta la estación personalmente. Because the radio's Bởi vì wave làn is sóng phát thanh everywhere. ở khắp nơi, Porque las ondas radiales están en todas It's partes, far reaching. lan rộng mọi nơi. alcanzan a grandes distancias. Our God also is Hay Thượng omnipresent. Đế cũng là Y vô Dios sở bất también es tại. omnipresente. Everywhere there is Thượng God. Đế ở khắp mọi nơi. En todas partes está Dios. So there only Vậy chỉ remains còn one lại question một is câu hỏi how to get in touch là with làm thế this nào để liên word lạc or với this ngôi lời sound stream. hay với Así âm que lưu này. queda una sola pregunta, ¿cómo ponerse en contacto con este sonido o con esta corriente ascendente del sonido? Do you know how? ¿Ustedes Quý saben vị biết cómo cách se làm dice? không? No. Pray. Dạ không. Praying. Không à. Cầu nguyện. Praying, sometimes you will hear that. Với cầu nguyện, đôi khi quý vị Orando sẽ a nghe âm thanh này. veces sirve y se puede conseguir. If you pray in very deep Nếu lời cầu nguyện vô devotion cùng thâm sâu, and Si ora Và mong en mỏi. profunda devoción, then you enter into a very deeper level of quý vị sẽ đi vào consciousness, tâm thức. entonces entra en Sâu más lắm. profundos niveles de conciencia. then you may hear the word of God. Entonces Rồi quý vị có puede thể nghe escuchar la được thánh palabra từ de của Dios Thượng Đế You may see light. y puede ver và có thể thấy ánh sáng. In the Buddhist Sutra, el sutra Trong del kinh Phật, budismo. there's one called Amitabha Sutra. Hay có một uno bộ kinh llamado gọi là Amita. Kinh A Di Đà, It is said that if you repeat the name nói rằng of nếu quý vị trì Amitabha niệm danh Buddha, hiệu của Phật A Entonces, Di Đà, si se repite el nombre de Amita Buddha, maybe one day, quizás un có thể día, một Two ngày, days, 2 ngày, dos días, one week, 2 weeks, 2 một semanas, tuần, 3 2 or tuần, many weeks, o muchas semanas, hay nhiều and tuần, with sincere devotion and deep và với concentration, lòng you thành will tâm see và the tập Buddha. trung kiên định, con sincera y sẽ thấy được devoción Phật. y profunda concentración, entonces verá al Buda. So if we pray, we must be very sincere, Cho nên and nếu cầu very nguyện thì concentrate. cần Así phải que rất si thành tâm và tập trung. rezamos, tenemos que ser muy sinceros y tener mucha concentración. And maybe we hear that sound sometimes, Y Rồi entonces chúng ta có puede thể que thỉnh lleguemos a thoảng escuchar ese sonido algunas veces. or see the light sometimes. O ver nghe la được luz âm thanh algunas hay veces. thấy ánh sáng. If we pray sincerely every day, we may see it every day, hear Nếu it thành every day. tâm cầu Si nguyện mỗi rogamos ngày, chúng ta có thể thấy sinceramente và todos nghe los mỗi días, ngày. puede ser que veamos la luz todos los días, But not with the ears. pero no Nhưng con không los nghe ojos. bằng tai, Hear with our inner being. Lo escuchamos con mà nghe nuestro với ser tự tánh bên interno. trong. We are in kind of a deep samadhi, deep trance. Chúng ta đi sâu Entramos en un vào nhập trance định. profundo que se llama samadhi en yoga. Doesn't mean unconscious. Deep trance doesn't Đó mean không có nghĩa là unconscious. vô ý thức. Ese trance Nhập định không profundo có no nghĩa là vô significa ý thức. inconsciencia, Not like you faint no como si uno se Không giống desmayara, mình bị ngất or xỉu, knocked out. no como si se bất tỉnh. No. Không phải vậy. Very consciously we hear. un desmayo. Y lo Chúng ta nghe escuchamos trong muy sự tỉnh thức. conscientemente. At that time, we are not aware much of Lúc the đó chúng ta outside không world. biết nhiều En về thế esos giới bên momentos ngoài. uno no tiene realmente conciencia del mundo exterior. If we are in very deep prayer. Si estamos Nếu mình cầu haciendo nguyện rất tập oración trung. muy profunda. But there is a better way Pero hay una mejor Nhưng có manera cách to tốt reach hơn God. para alcanzar a để Dios gặp Thượng Đế Then pray. ngoài cầu nguyện. que la oración. That is to have a Đó method. là phải có pháp môn. Eso es, la mejor manera es tener un método. Actually, to have someone who Thật are in ra nếu contact có with một người God đã already. được câu thông En với realidad, Thượng Đế la mejor manera es encontrar a alguien que ya está en contacto con Dios And who knows where God is và biết Thượng Đế within ở đâu, us, y que bên trong sabe chúng ta, dónde está Dios dentro de nosotros. then can tell us what to do. Y entonces Rồi có thể esa chỉ cách persona chúng ta. puede decirnos qué debemos hacer. Then every day we can Sau hear đó, mỗi God, we ngày, can see God. chúng Y ta có entonces thể todos nghe los và días có thể thấy Thượng podemos Đế. escuchar a Dios y ver a Dios. Now this is what Jesus has Đây là offered phương to pháp his Chúa Giêsu disciples đã and the ban cho đệ people tử của of Ngài his time. và người dân Y trong esto thời es của lo Ngài. que Jesús le ofreció a sus discípulos y a aquellos que estaban cerca de él. Same with Buddha Y lo mismo hizo el Giống như Buda vậy or với Phật, Mohammed or Lao Mohammed, Tzu, o Lao Lao Tzu, Tse, Socrates, hay Sócrates, Socrates, etc. vân vân. etc. Now in our time, Trong thời của En chúng su ta tiempo, we also have this kind of people. cũng có loài người también này. existen esta clase de seres. Yes. And after we learn with them, Sau khi học hỏi với Después các que ngài một thời aprendemos gian, con ellos,
For sometimes, durante algún tiempo. if we practice Và nếu diligently, tu hành Si tinh nosotros tấn, practicamos diligentemente, we can become Christ-like. chúng ta or có thể Buddha-like. trở thành như Chúa entonces hay như podemos Phật. llegar a ser como el Cristo o como el Buda. That's how Christ become Đó là Christ cách and Chúa Buddha trở thành became Chúa Buddha. Y và así Phật es trở como el thành Cristo Phật. llegó a ser Cristo y el Buda llegó a ser Buda. By Nhờ contacting câu thông with với Thượng God, Đế, become one with God. đồng nhất thể với Thượng Đế, Contactándose con Dios y llegando a ser uno con Dios. And become one with the whole đồng nhất thể cosmos. với toàn Become vũ trụ omnipresent. và trở Y thành vô entonces sở bất llegaron a tại. ser uno con el cosmos en íntegro y llegaron a ser uno con la fuerza total. Therefore, Jesus said, I Do and đó my Chúa Giêsu Father đã are nói one. ta và Por cha eso ta là Jesús một. dijo, mi Padre y yo somos uno. And Buddha say, Và Đức the Phật đã Buddha nói, nature is within Phật every tánh sentient being ở as trong mọi well chúng as sinh, within me. cũng như Por ở trong eso ta. el Buda dijo, la conciencia búdica está dentro de cada ser sintiente y por eso está dentro de mí también. In Tao Te Ching, Trong Lao Đạo Tzu Đức Kinh, say, Lão Tử nói, Lao Tse dijo, the whole cosmos is one. vạn vật đồng nhất Lao Tse thể, dijo, el cosmos íntegro es uno solo. Quang Wu Thong Y Thi. vạn vật đồng nhất thể. discover Cho in nên chúng ta many khám phá trong precious nhiều kinh điển quý sutras báu from different từ faiths, các Y tín así ngưỡng khác nhau, descubrimos en muchos sutras de diferentes fes many secrets, nhiều bí mật muchos secretos and many similar và nhiều tư tưởng tương ideas. tự. e ideas similares. In this way, we know Theo cách này, Y chúng de ta esta biết manera sabemos that all of them taught rằng the tất cả same các thing. vị đã que dạy todos cùng một ellos điều. enseñaron una sola y única cosa. Now, if someone else in Nếu có người our nào day, trong thời đại này, hôm nay, today, yeah, Y có thể giúp chúng ta actualmente can help us to thấy ánh see sáng the light, to và hear the nghe được word thánh of từ của God, Thượng Đế, actualmente hay gente que nos pueden ayudar a ver la luz de Dios, a escuchar el sonido de Dios. then we know we are on the thì right chúng ta biết path. là mình Y đi đúng đường. entonces si encontramos esas personas, y escuchamos y vemos eso, sabemos que estamos en el sendero correcto. And we know that this Và chúng person ta biết vị teaches này the same dạy cùng những học thuyết doctrines like Buddha như or Phật Christ. hay Chúa. Entonces sabemos que esa persona enseña las mismas doctrinas que el Buda o el Cristo. We should know that this Và person nên biết rằng a vị này disciple là đệ or tử descendants of Buddha hay hậu vệ của Phật Christ. hay Chúa. Y así sabemos, o debemos saber que esas personas son como descendientes Làm del sao một người ordinary bình thường man, đạt được reach khai ngộ enlightenment, having khi to phải làm work việc in để order có to thể be sống. able to live. ¿Cómo logra la iluminación el hombre de la calle que tiene que trabajar para poder vivir? Câu hỏi rất hay. That's a very good question. Es una muy buena pregunta. Mọi người đều phải làm việc, Everybody has to work, Todo el mundo tiene que trabajar, kể cả Chúa Giêsu. including Jesus. incluyendo a Jesús. Thậm chí sau khi khai Even ngộ, after Ngài phải làm enlightenment, việc. he has to work. Aún después de la iluminación hay que trabajar. We Chúng ta can có thể reach đạt được khai ngộ enlightenment Podemos conseguir la ngay iluminación cả qua việc even làm. through work. aún a través del trabajo. Once khi được we tiếp are in xúc với Thượng contact Đế, with God, Una vez que estamos en contacto chúng ta con sẽ Dios, biết mọi then we việc know là cho every Thượng Đế. work is for God. entonces sabemos que todo trabajo que realizamos es para Dios. Phục vụ nhân Serving loại là phục mankind vụ is Thượng Đế. serving God. Sirviendo a la humanidad es servir a Dios. Phục vụ Serving gia our đình mình family là phục is vụ serving con của God's Thượng Đế. children. Sirviendo a nuestra familia es servir a los hijos de Dios. Phục vụ Thượng Đế qua con cái của Ngài. Sirviendo a Dios a través de sus hijos. Nhưng But it's khó nghĩ difficult vậy to think nếu chúng so ta if không we khai are ngộ. not enlightened. Pero es muy difícil pensar así si no estamos iluminados. Cho dù mình muốn Even nghĩ if we cũng want không to được. think, we cannot. Aunque quisiéramos pensarlo, no Nên podemos. đa số gia So đình most tranh family cãi fighting Y por eso hay tantas peleas en la tại familia. vì họ because không nhận do not biết họ đều là realize they Thượng are Đế. God. Porque no nos damos cuenta que todos son Dios. Họ không They do biết not hoặc know, không do nhận not thức rằng realize that mọi người everyone đều là is con children cái of của Thượng God. Đế. No se dan cuenta, no se percatan de que todos son hijos de Dios. Và ngay And cả một even sợi tóc one trên hair đầu rơi falling rụng down cũng is do thánh God's ý Chúa định. Y aun un cabello que se desprende de nuestras cabezas es decisión de Dios. Trong Thánh In the Kinh Bible, nói it is tất cả said, là con Thượng All Đế. are children of God. La Biblia lo dice, todos son hijos de Dios. Nhưng người But ta people đọc điều read đó that mỗi every ngày day và and không nhận cannot thức được. realize it. Pero la gente pelea todos los días y no se da cuenta de Đây This gọi là lack thiếu of khai ngộ, enlightenment, porque no han logrado thiếu la sự hiểu iluminación. biết lack of the thật sự. real understanding.
Pues la iluminación es lo que da el verdadero entendimiento. Cho nên chúng ta So chỉ all cần we khai need ngộ, is enlightenment, Así que todo lo que necesitamos es không iluminación, phải thay đổi not lối sống changing của our mình. way of life. no cambiar nuestra manera de Lúc vivir. nào ta cũng bận I'm rộn. always busy. En realidad yo estoy siempre ocupada. Ta phải đọc I kinh sách have của to các tôn study giáo khác different nhau religious books Yo también tengo que estudiar diferentes libros để hiểu biết religiosos và in nói order chuyện to với những understand người and talk with từ tín people ngưỡng from khác nhau different faiths. para poder comprender y conversar con gentes de diferentes credos religiosos. Tôi I phải làm have việc to để kiếm work to tiền earn my money Tengo que trabajar para ganar mi để dinero tôi có thể du so I hành can và giúp mọi travel người and help people y así puedo viajar y conocer và giúp gente người nghèo and help the poor people y ayudar a la gente pobre và cống hiến mọi and người offer kiến thức của people tôi. my knowledge. y ofrecer a la gente mi conocimiento. I Ta have phải to dạy teach các đệ my tử xuất monks gia. and nuns disciples. También tengo que enseñarle a mis monjes y monjas discípulos. I have Ta to phải dạy teach các đệ my tử tại gia. householders disciples. Tengo que enseñarle a mis discípulos de la casa que tenemos. Chăm sóc Taking những care thắc of mắc their và nhu spiritual cầu tu hành questions của họ. and needs. Y también he estado cuidando de sus conocimientos y de sus necesidades espirituales y de sus Tôi phải trả necesidades lời thư materiales. từ các To câu hỏi answer của the họ. letters of their questions. Y contestando las cartas con todas las Tôi phải đi preguntas. de thuyết los que me giảng escriben. ở những quốc I gia have to khác go and nhau. lecture in different countries. Y voy a diferentes países a Cho dar nên conferencias. tôi cũng rất bận So rộn I giống quý vị. also busy like you. Así que yo también estoy ocupada como Mọi người cualquiera đều de phải làm ustedes. việc Everyone has to work Todo vì el chúng mundo ta tiene phải que có trách trabajar. nhiệm ở because thế we giới này. have responsibility in this world. Porque todos tenemos Cha mẹ, responsabilidades en quốc este gia, mundo. anh chị Our em, parents, bạn our bè, thầy cô nation, của mình, our vân brother, vân. sister, friends, teacher, etc. Sí, ayudar a hermanos, hermanas, a todos los Chúng que ta phải báo đáp necesitan. lòng tốt của We họ. have to repay their kindness. Tenemos que devolverles. Nên điều chúng ta nên làm là vẫn làm So việc ở what thế we giới do này, is we still working in the world, Así que lo que hacemos es todavía trabajar en el nhưng dành mundo, một phần 10 thời but giờ we save cho Thượng 1/10 Đế, of cho bản our thân. time for God, pero for ourselves. ponemos aparte 1/10 de nuestro tiempo para dedicárselo a Chúng ta Dios. phải biết tất cả We thời must gian know mình làm việc cho thế All gian the không time đạt we được work gì for cả. the world, we cannot gain anything. Debemos saber que todo el tiempo que trabajamos para el Chỉ mundo mệt no thôi. ganamos nada. Just tired. Nhưng chúng ta làm việc cho Thượng Đế But 1, when we 2, work 3 for giờ, God, đó là tất 1, cả 2, dành 3 cho chúng ta hours, khi về that is nhà. all for us when we go home. Entonces, cuando trabajamos 1, 2, 3 horas para Dios, entonces sabemos que ese trabajo sí es para nosotros y realmente podemos llegar Câu a hỏi Dios. là chúng ta phải The tự thương question mình. is, we must love ourselves. La cuestión es que debemos amarnos a nosotros Giống như khi mismos. đói bụng, chúng Just ta like phải when tìm we're thời giờ hungry, để we ăn. must find Ví dụ time bằng to cách eat, nào và doesn't lúc matter nào. how and when. Es lo mismo que cuando tenemos hambre, tenemos que encontrar tiempo para comer, no importa Khi cuándo, bị cómo bệnh, ni chúng ta dónde. phải tìm thuốc để When we're uống. sick, we must find medicine to take. Cuando estamos enfermos tenemos que Nếu mong encontrar mỏi, los remedios. ao ước Thượng Đế, If we thật are sự muốn yearn linh hồn được for giải God, thoát, we truly chúng love ta our phải tìm thời giờ để soul's thực hiện. liberation. We must find time to do it. Y si nosotros realmente nos amamos a nosotros mismos, entonces vamos a tener un profundo anhelo por Dios y para Thiền amarnos a định nosotros mismos. là lắng nghe lời chỉ dẫn của Thượng Đế. Không có gì Listening là to quá bí God's mật. instruction. Eh, Nothing very secret. hacer meditación es buscar a Dios, escuchar Thượng Đế su không dùng palabra. ngôn ngữ trần gian God để dạy doesn't chúng ta, use Ngài human dùng ngôn language ngữ to của Thượng teach Đế, us. ngôi God lời. used God's Chấn language, động the lực. word, the vibration. Dios no usa palabras humanas para enseñarnos. Dios usa su vibración, Ánh sáng. su verbo, su palabra. Cho nên đôi lúc chúng ta So đã we nhận have được trong ngày to để receive tiếp xúc với Thượng Đế. sometimes in the day to get contact with God. Y entonces tenemos que encontrar tiempo durante el día para ponernos Và en học hỏi contacto bí con mật Dios. của Thiên Quốc. And learn the secret of kingdom of heaven. Y encontrar el Chúng ta học secreto mỗi del ngày, reino de los cielos. mỗi ngày và trở And we nên learn rất sáng each suốt day, và each day, biết được each day, mọi and điều. we become very wise and we know Y everything. entonces trabajamos un poquito todos los días y cada día, cada día, cada día, hasta que entonces nos volvemos sabios y encontramos Chúng la ta voluntad không de thể Dios. nói mình không có thời We gian. cannot Mọi người đều có thời say gian. we don't have time. Everybody has Nếu time. chúng ta No muốn, podemos decir que no tengamos tiempo. If Todos we tenemos. want to, if we want to. chúng ta có thể cắt giảm truyền hình, We báo can chí, cut down on TV, nói nhảm, điện newspapers, thoại. gossip, telephone. Podemos sacar el tiempo de la televisión, los diarios, andar charlando. Thật ra chúng ta por có rất cine. nhiều thời giờ. Actually, we have a lot of time.
En Nếu realidad không, tenemos quý vị otro sẽ tiempo. không xem truyền hình Otherwise, quá you nhiều, wouldn't watch sẽ không đi xem TV chiếu so phim much, you và wouldn't sẽ go to không đi quán cà theater, you phê. wouldn't go to coffee shop. Si tenemos tiempo para nosotros, si no, no estaríamos gastándolo, empleándolo en ver televisión, en ir al Đa số teatro, en ir người al làm việc cine, này en vì todas họ esas chán. cosas. Most people do this because they are bored. Como la mayoría de la gente Quá hace nhiều ese thời tipo de giờ, cosas porque están aburridos, Too muốn much cho qua time. thời gian. tienen demasiado tiempo. Want to Vì thế pass chúng time. ta Entonces gọi là quieren sở thích pasar el giải trí. tiempo. That's why we call the hobby the pastime. Y por eso tenemos los llamados Vậy điều hobbies tốt que son nhất para để pasar cho el qua thời tiempo. giờ là So trong it's sự best hiện to diện pass của time Thượng in Đế, God's presence. Pero es mucho mejor pasar el tiempo đạt lấy en một vài presencia siêu de kiến Dios. thức And và hạnh gain phúc some vĩnh cửu. super knowledge and lasting happiness. Con lo cual ganamos un super conocimiento y una Một khi được hạnh phúc và khai ngộ, chúng ta có Once thể we lợi are ích cho happy cả and thế giới enlightened, nữa. we can benefit the whole world Una even. vez que logramos la iluminación, entonces podemos no solamente ser Quý felices, vị sino thấy thế también giới của chúng ayudar ta al trước mundo. kia You không văn see, minh lắm. our world wasn't so civilized before. Como ustedes saben, nuestro mundo no Quý vị era nhớ tan vào thời của civilizado Mô-sê, họ antes. sống trong hang You động, và remember thời Moses' Giêsu cũng time, vậy. they lived in cave, and Jesus' time, yeah. Moisés vivían en cuevas. Nhưng hiện nay chúng ta có truyền hình, máy phát But thanh, now we have và đủ mọi television, thứ. we have radio, Thế we giới have chúng ta all trở things. nên Our rất world văn minh. became very civilized. Pero ahora nuestro mundo es muy civilizado, tenemos televisión, tenemos radio, Đó là do sự gia trì aparatos. của It is nhiều người due tu hành to the blessing of và những linh the hồn many cao đẳng đến thế practitioners giới này and từ đời đời high kiếp souls kiếp. who came into our world life after life. Y este es el beneficio de las muchas almas que vinieron al mundo para darnos el beneficio Ân de điển, todos trí estos huệ và ánh sáng elementos. của họ Their grace, đã nâng cao wisdom, thế and giới light has và mang thế giới vào uplifted hoàn the cảnh world hiện tại này. and brought the world into this present condition. Ellos trajeron sabiduría, y trajeron iluminación, las mentes se iluminaron, se hicieron más inteligentes y lograron todos estos adelantos de los cuales estamos disfrutando hoy en día. If we Nếu add chúng our ta thêm sự blessing, giá trị của Ahora, mình si vào, nosotros les agregamos nuestras bendiciones, nhiều người, bendiciones, nhiều giá the trị, more nhiều ân điển, people, the more blessing, more grace. entonces va a haber más gracia, más bendiciones para todos. Then And chúng ta we đừng quên thanks, cảm ơn. we forget Đúng to vậy, give đúng vậy. thanks. that's right. Cách tốt That's nhất để right. cảm ơn So là the đi theo best bước way to chân của thank các is ngài. to follow their footsteps. Y de manera que la mejor manera de dar las gracias es seguir las huellas Đi theo de Chúa todos Giêsu, esos seres, Đức Follow Phật, Jesus, Buddha. seguir a Jesús, al tu Buda, hành thiên quốc Practice the kingdom và of gia God trì thế giới chúng ta practicar el nhiều reino de hơn. Dios, and bless our world more. y bendecir Rồi más trong a tương nuestro lai, mundo. And then in the future, con Entonces, cái chúng en el ta futuro, sẽ có một thế giới our tốt đẹp hơn. children will have a better world. entonces nuestros hijos van a Đó là tener nhiệm un vụ mejor của chúng mundo. ta. That's our duty. Đó là cách Esa cảm es tạ la Thượng Đế và That's những how linh we hồn vĩ thank đại God and the great souls như Chúa Giêsu và Đức Phật. like Jesus and Buddha. A Dios y a las grandes almas. ¿Por qué usted decide ser vegetariana para seguir el método? ¿Quién la envió a usted a Tại enseñar sao y phải por quyết qué? định trở Why thành have trường you chay decided to be a để theo học vegetarian, pháp môn? in order to follow Và the ai gửi method, Ngài đến and dạy who và vì sent sao? you to teach and why? Đó không phải là câu hỏi về việc quyết định It's ăn not a chay. question of Tôi deciding không bao giờ thích vegetarian. giết động vật I để have ăn. never liked killing animals to eat. No es una cuestión de haber decidido ser vegetariana, es una cuestión de que nunca me gustó Tôi matar thấy para nhiều người alimentarme. giết I gà, saw the cá people và kill heo. chickens and fish and Yo veía a pigs. la gente que mataba pollos, Làm tôi đau lòng. pescados y todo eso. It hurts me. Y me Tôi đau lòng lastimaba. khi thấy It thú hurt vật me đau to đớn see them hurt. Me lastimaba a mí ver que ellos vì tôi tuvieran biết que rằng lastimar. cắt da Because I xẻ know thịt to rất cut đau the đớn. flesh is very painful. Porque yo sé que cortar la Không cần carne phải es quyết định. doloroso. Đối với tôi điều No đó need rất to rõ ràng. decide. It's very obvious for me. Entonces no fue una cuestión de decidir, era una Từ cuestión nhỏ, muy tôi không chịu nổi bất kỳ sự Since sát sinh young, nào. I could not bear any kind of killing. Desde que yo era jovencita no podía soportar ninguna clase Tôi de thích một matanza. lối sống I hài hòa prefer và a thương yêu. harmonious and loving way of life. Yo prefiero un modo de vida armonioso y Tôi thấy amoroso. một vài con bò I lúc saw chết. some the Họ vùng cows vẫy, when khóc lóc. they die, they are Nước mắt rơi struggling dài. and cry. Their Yo he tears visto are a la rolling vaca down. morir y cómo en los estertores, en la lucha de esos momentos finales, le caían lágrimas de los và tôi đặt ojos. mình vào hoàn cảnh And của I họ. put myself in their Y position. me ponía Tôi không en thể el lugar chịu de được. ellas I cannot bear. y no Thật podía ra ăn chay tolerarlo.
là con đường tình thương, Vegetarian thể is hiện tình actually thương a đến way muôn of loài, loving, to show mọi love sáng tạo to của Thượng all Đế. beings, all creatures of God. En realidad es una manera de amar, de mostrar el amor a todos los seres. In the Trong Kinh Thánh, Bible, Thượng Đế God nói said chúng we ta should nên trông look coi thú after the vật, animal, we nên cai should quản họ. rule over them. En la Biblia dice que nosotros debemos regir sobre los animales, tener mandatos sobre ellos. Ngài giao thú vật cho God chúng ta. put them in our trust. Dios los puso a nuestro Thượng cuidado. Đế nói thú vật God sẽ said là bạn và animals phụ will tá be của chúng our ta. friends and help us. Y Dios dijo, los animales van a ser nuestros animales y nos van a ayudar. Thật It sự is họ là bạn truly của chúng they ta. are our friends. Y de veras son Quý vị nuestros thấy, amigos. You see, ngựa the sẽ chở horses chúng will ta. carry us, Sí, los Và caballos. có một số ngựa và and some chó of the horse and rất thân dogs, thiện với they're người so và rất friendly trung with thành. people and very faithful. Y los caballos y los perros son tan fieles al hombre y se hacen amigos del hombre. Có nhiều câu chuyện Many về ngựa. stories of the Họ đến horses, bên phần they mộ went của to chủ the nhân rồi tomb chết of tại the đó, owner không ăn and gì die cả. there, don't eat Chết với chủ anything, nhân. die with the owner. Hay muchas historias de animales como perros que habiéndose muerto sus dueños van y se acuestan al lado de la tumba y mueren allí. Chó cũng vậy. Dogs also. Así hacen Một los số mèo perros. cũng vậy. Some cats also like Y that. también Tôi algunos biết có một gatos. con mèo ở I Đức. know a cat in Germany. Yo conocí un gato en Khi Alemania. người chủ thân yêu When his beloved của nó vắng nhà, owner nó is không not chịu home, ăn he gì cả. doesn't eat anything. Cuando su amado dueño no estaba en casa, el gato no comía Nó nhớ nada. ông ta rất nhiều, He missed không màng him đến so thức much. ăn. He didn't care for food. Lo echaba de menos tanto que no le importaba la comida. Quý vị biết So you chó know giúp how chúng ta dogs trong lúc help cô us đơn. in our loneliness. Y ya sabemos cómo un perro nos ayuda en nuestra soledad. Có người thấy Some đời people sống quá thiếu find tình thương. life Không is ai so thương yêu loveless, họ, nhưng nobody chó loves sẽ them, thương yêu but họ. dogs will love them. Algunas personas pueden encontrar que nadie los quiere, nadie los ama, pero sin embargo un perro nunca va a dejar de amarlos. Ví dụ quý And vị nuôi even gà if you hoặc bất cứ raise loài vật chicken nào, or any họ kind of nhận ra quý animals, vị they recognize you Y si criamos pollos, nos và sẽ rất reconocen thân thiết với and quý be vị. very friendly with you. y se hacen muy amigos Khi nuestros. tôi ở Âu Châu, When I was in Europe, Cuando estuve chúng en tôi sống Europa, ở Ý we và ở were Đức. in Italy and in Germany. estuvimos en Italia Chúng tôi y sống ở Alemania, một We miền living in như a nông kind thôn of countryside, y vivíamos en una especie de casa de campo và có rất and so nhiều thú many hoang so-called đến wild animals would come, y toda clase de animales và silvestres tôi đã cho venían, họ ăn. and I feed them. y yo los Họ alimentaba. đến mỗi And they ngày come punctually vào every đúng day, giờ để same ăn. hours to eat. Y entonces venían todos los días a la misma hora. Lúc đầu họ rất mắc cỡ nhưng First sau they were đó very không còn shy, nữa. but later no more. Eran muy tímidos, pero después tomaron Họ confianza. ăn từ They tay would của eat tôi, from my hand. Y chim muông comían de mi và thú mano. vật đủ loại, Birds and beets, all kinds. Y las abejas y los pájaros mèo y hoang todo. và nhím. Wild cats and porcupines. Ese puerco espín. Nếu tôi không đến đúng giờ, If họ sẽ I đến don't come on và gõ time, cốc they cốc go trên knock cửa. at the door. Y cuando ella no salía, venían a golpear Đúng la vậy, puerta. gõ cửa. Yes, knock at the door. Cô ta nói Thánh Kinh đề cập đến sự tàn sát của thú vật trong đền thờ khi thú vật bị giết. Kinh Thánh nói rằng một con bò và một con cừu non bị giết để dâng Thượng Đế trong Kinh Thánh. Cô ta nói về sự liên hệ giữa loài vật nào đó và cúng You dường nào must đó. know the Bible Tôi hiểu rồi. Quý vị phải biết, is not Kinh Thánh all không phải God's word, No es toda, đều là lời của but a Thượng Đế, kind of historical record. pero tiene un récord nhưng là một histórico, ghi un chép registro lịch sử histórico. And và different country and different periods of cho time. các quốc gia En khác diferentes nhau países và ở y các thời đại diferentes khác nhau. periodos de tiempo. Even the war was recorded inside. Ngay cả chiến tranh cũng được ghi lại. Aún las guerras están registradas en la Biblia. Now the war is not God's word. Y eso no es palabra de Dios. Chiến tranh không phải There are lời many của Thượng periods Đế. of time people Cho nên, sacrifice animals có nhiều to thời worship đại, God. In người ta any giết thú country. vật Sí, tế en thần todos để los thờ países Thượng a Đế través de mucho trong bất cứ tiempo quốc gia los nào. seres sacrificaban animales para la supuesta gloria de Dios. Even in India, Aún en la India, when the Ngay Buddha cả was Ấn Độ, alive, cuando el Buda vivía, khi Phật the còn tại king thế, was prepared 500 lambs nhà vua to đã kill for chuẩn bị sacrifice. giết el 500 rey con le cừu preparaba 500 tế corderos para lễ. sacrificar. And then asked the Buddha's advice, should do or should not. và vua hỏi ý của Phật có nên làm hay không. Y sí o si no. The Buddha said, what good will that be? Y entonces el Phật Buda nói làm như vậy có contestaba, ích y le gì. pidió un consejo al Buda, y él le bueno, ¿y de qué sirve? Contestó el Buda. We have not done any benefit to the sentient beings. Chúng We ta already chưa làm killed bất them. cứ gì lợi ích cho chúng No sinh, le hemos hecho mà đã giết họ rồi. ningún beneficio a los seres sintientes, entonces ¿de qué sirve?
If Your Majesty want peace on the land, want Nếu blessing quốc on the vương land, muốn hòa we bình must cho Giang give Sơn, life, not muốn phước killing. báo trên lãnh thổ thì phải ban cho sự sống, không phải giết. tenemos que dar vida, no quitarla. He say, if the God you worship needs Phật this nói, kind of nếu vị animal Thượng to Đế feed mà on, nhà vua then thờ that is no phượng God. cần ăn những con vật Si này, Dios thì dice đó que không phải Thượng uno Đế. tiene que matar estos animales para poder alimentarse, ese no es Dios. God doesn't need this. Dios no necesita eso. Thượng Đế It's all không the cần, people misunderstanding and Son las custom. malas chỉ có con người ngộ nhận. interpretaciones. The same in the và phong tục. Bible's time. Lo mismo que en la época de la Giống Biblia. như trong lời Kinh Thánh, Slaughter animals nhiều to quốc gia worship giết thú God. vật để Muchas thờ cúng Thượng naciones Đế. mataban animales para adorar a Dios. Therefore, God has spoken in the Bible. Por Vì lo thế tanto, Thượng Dios Đế ha đã hablado nói en la Biblia. God say, who told you to kill all trong the Kinh Thánh, bulls and ai the bảo goats các to ngươi make giết những con offering bò, to me? con dê này để cúng Un dường cho versículo, ta? un capítulo que dice, ¿quién os ha dicho que debéis matar a este animal o al otro animal para mi gloria? God say you should stop that. Ustedes deberían poner un Thượng Đế punto nói ahí. các ngươi nên Wash ngừng việc đó. yourself of the innocent blood. Hãy rửa sạch máu của các con vật vô tội. Your hands is full of innocent blood. Tai các ngươi dính đầy máu vô tội. Repent your sins. Hãy ăn năn hối lỗi. Don't do it again. No vuelvan a hacerlo. Otherwise, Đừng when làm you việc pray đó to nữa. me, I will not Bằng listen. không, De khi lo các ngươi cầu contrario, nguyện, ta sẽ cuando không nghe. vosotros me roguéis, no os escucharé. I'll turn my head away Giraré mi ta cabeza sẽ ngoảnh đầu đi, because your hand is full of innocent blood. porque vuestras vì tai manos của các están ngươi llenas dính de đầy sangre. máu vô tội. So God corrected people's Thượng Đế đã ideas sửa and ý niệm và thái độ Entonces của mọi Dios người. corrigió la idea y las actitudes de esa gente. so these things are not God's will. Entonces Cho estas no nên những son việc cosas de đó la không voluntad. phải là thiên ý. For example, when Moses was alive, Por Ví ejemplo, dụ, cuando Moisés khi Môi-se estaba còn vivo, sống, he told people to worship God. él dijo Ngài a la bảo người gente que ta thờ adoraran a phượng Thượng Dios. Đế. But when he went for the retreat 40 days Nhưng on khi Mount Ngài đi Sinai, bế Pero quan cuando se fue 40 los ngày 40 trên núi días Sinai, al monte Sinaí, another man came up otro hombre vino and có người lead khác đến people astray. và y dẫn người ta entonces đi sai condujo a la đường, gente hacia el error. Tell people to put all the jewelry and go and make a car. bảo or họ go góp tất and cả tell people châu to báu, worship vàng that bạc, car. đúc một con bê bằng vàng, unieran todas để sus bảo cosas, họ toda thờ su con oro bê para đó. hacer el becerro de oro. Do you remember? ¿Se recuerdan eso? That is Có not nhớ God. không? Yeah. Eso no es Dios. Đó không That's phải not Thượng what Đế. Moses teach. Eso no es lo que Moisés Đó không phải là enseñó. những gì Môi-se Always dạy. distort Người ta luôn xuyên teaching tạc of the saints La gente giáo lý siempre của các vị distorsiona thánh las nhân enseñanzas de los santos. and make a mess out of the holy teaching. Y và hacen làm un sai lío lời de giáo todas huấn las thiêng liêng. So the Bible is the recorded of many Cho nên, events, Kinh Thánh ghi Así que chép en nhiều la sự kiện, Biblia hay registro de muchos acontecimientos good and bad. buenos y malos. We must tốt pick the cũng good như xấu. Debemos Chúng ta phải chọn điều seleccionar tốt los buenos and reject the bad. y rechazar los và malos. bỏ điều xấu. Learn from both. Y aprender de Học ambos, cả hai, Pick the good one. pero recoger los nhưng buenos. chọn những điều tốt. Pick what's from Es God. decir, recojamos lo que son Chọn la những gì palabra từ de Thượng Dios Đế, Reject what's from men. y rechacemos la bỏ que son những las gì palabras từ de con Dios. người. From men is always the mistake. Porque Từ con las người del thì hombre lúc nào siempre cũng son un sai. error. From God, never. Từ Thượng Y Đế las de Dios no. thì không bao giờ sai. How do people do to recognize Làm thế nào để what is the nhận word biết of God in the Bible đâu là and lời what Thượng Đế isn't? trong Thánh Kinh Oh, và những what gì không is phải của Ngài. according to the commandment, Ten Những gì theo commandments giới Lo que luật, está de acuerdo a los 10 10 điều mandamientos. răn là Thượng What Đế. against the Ten Commandments is Những gì man. ngược lại Lo 10 que điều está răn. en contra de los 10 là con người. mandamientos es palabra del hombre. Thí dụ, For example, điều răn không thou được shalt giết. not kill. Por ejemplo, no matarás. Giết có nghĩa là Killing cả means người man lẫn and vật. animal also. Que matar no significa solamente matar a un hombre, significa también matar un animal que es Bằng vivo. không, Thượng Otherwise, Đế đã nói God would say, không được giết người. you don't kill man. Si no, Dios Ngài hubiera nói không dicho, được He giết, said, nghĩa do là not kill means pero dice no matarás. bất cứ gì có anything sự with sống life đều là is giết. killing. Cualquier cosa con vida significa Okay. muerte. ¿Qué es la luz en la cabeza? El ser interno. What Ánh is sáng trong light đầu, in the head? Chúng sinh bên trong Internal là gì? being, the inner being. Chúng sinh bên The trong inner là Thánh being Linh. is Pero the Holy Spirit, el ser interno es el Là Espíritu chân ngã. Santo. the real self. El ser Khi verdadero. được thấy và When tiếp we xúc với see, chân we ngã, are contact with chúng ta the thấy real ánh self, sáng. we see the light. Cuando nosotros estamos en contacto con Dios, entonces Vì vemos chúng luz. sinh đó Because tràn that đầy being ánh sáng, is full of light. Porque ese ser está nên lleno đó de là luz. Thánh That Linh being, từ the Thượng Holy Đế. Spirit, is from God. Es el ser del Espíritu Santo que es la luz de Dios.
Si se conoce a Dios en nuestro corazón irradiando glorioso sentimiento, ¿cómo visualizarlo en la meditación? Bueno, no entiendo bien la pregunta, pero voy a tratar de traducirla. Nếu biết If Thượng God Đế is trong tâm, known in our heart, tỏa ra một cảm giác radiating tuyệt a diệu, glorious làm sao feeling, để hình dung how Ngài to visualize trong thiền định? Him in meditation. Không cần hình dung. No need to visualize. No hay necesidad de Chúng ta có thể visualizar. thấy rất You rõ can ánh see sáng very của Thượng Đế clearly the light of Puede God ver claramente la luz với de mắt Dios bên trong. with the inner eye. con la Như vista tôi thấy ánh sáng interna. này Just like bằng I mắt see bên ngoài. without the eye, this light. Tal como yo ahora veo con los ojos externos esa luz que me ilumina. Giống như tôi thấy quý vị, tôi sẽ thấy Thượng Đế. Tal como ahora los veo a ustedes, así Không cần ve a tưởng Dios. tượng. No need to imagine. No hay Nếu không có necesidad de tiền, If you imaginarse. don't have thì tưởng money, tượng mình có what tiền is có the ích lợi good gì? of imagining having money? ¿De qué vale imaginarse? Es decir, ¿de qué vale imaginarse el dinero si no se puede usar el dinero imaginado? ¿Cómo conectarse con el sonido divino o Làm thế nào để liên lạc với âm thanh thiêng liêng hoặc âm thanh cao đi lên? Quý vị thọ tâm ấn Go for và có thể thấy lập initiation tức. and you can see immediately. Si les doy la iniciación pueden verlo Tôi inmediatamente. có cách mở ra cho quý To vị. open it for you. Tengo la manera de abrirlo. Mỗi ngày quý vị có Every thể day you nghe can see và and thấy. hear. Y todos los días pueden verlo. Mỗi ngày quý vị sống Every trong sự day hiện you diện are của in Thượng Đế. presence of God. Y todos los días pueden Cảm thấy estar rất hân hoan, Feel very nhẹ joyous nhàng and light y regocijarse và vui vẻ. and happy. Cuando uno empieza a sentir mucha paz en su interior, es el principio de la iluminación. Khi bắt đầu cảm thấy vô cùng an bình trong lòng, đó có phải là khởi đầu của sự khai ngộ? Phải. Yes, yes. Sí, lo es. Có phải ánh sáng và âm thanh được thể nghiệm qua kỹ thuật vật chất? Không, không. No, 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 no. No. La luz y el sonido no se experimentan con técnicas físicas. Không phải kỹ thuật vật chất. Physical technique. Đó là ân điển của Thượng Đế It is grace of God truyền xuống Es la gracia de Dios que desciende và and mở open cổng the tự gate do of freedom. y abren las puertas de để la chúng ta libertad. nhận biết Let chân us ngã vô hình của mình. realize our invisible real self. Nuestro yo real invisible. Không thể dùng kỹ thuật vật chất để đạt những gì phi vật chất, vô hình. No se pueden usar técnicas físicas para lo inmaterial. ¿Qué opina de la Pachamama del Indio de América, conjunción de dioses naturales? Ngài nghĩ gì về mẹ địa cầu và thổ dân châu Mỹ? Thổ dân châu Mỹ nghĩa là người da đỏ trong lục địa. Thật ra, nếu họ thờ mẹ địa cầu, họ cũng nên thờ mẹ thiên đàng. Như vậy sẽ đầy đủ. La Pachamama es la Madre Tierra. Si se adora la Madre Tierra, también habría que adorar a la Madre Sẽ Cielo. được hoàn toàn hơn. Y entonces sería completo. ¿Existe Satanás? Y si existe, ¿qué función cumple? ¿Existe la reencarnación? Satan có hiện hữu Does không? Satan Và nếu có, exist? việc làm của họ là And gì? what is his job? Luân hồi có thật không? Does reincarnation Luân hồi exist? có thật. Reincarnation exists. Satan cũng hiện hữu. Satan also exists. Việc của họ là giữ His mình ở đây. job is to hold us here. Bueno, Có gì khác biệt giữa Phật ¿de qué giáo và Ấn Độ giáo? piensan? Không khác biệt nhiều. Not much. Bueno, la diferencia entre el budismo y el hinduismo no es mucha. Si Satanás existe, sí existe. ¿Y qué función cumple? La de tenernos prisioneros. Luân hồi có thật không? Does Có, reincarnation luân hồi có thật. Yes, Sí, la reencarnación existe. Điều này rất dễ It's very hiểu easy to nếu quý vị đặt understand. một If hạt you táo put trong a đất, seed of apple in nó the sẽ luân earth, hồi it thành cây táo reincarnates again as và the sinh ra apple táo. tree and produce Sau đó quả rơi xuống, and the hạt fruit sẽ fall trở thành down cây and the táo, seed vân will vân. become apple tree Gọi and là next luân to hồi. that. It's called La reincarnation. reencarnación es fácil de entender. Si plantamos una semilla de manzano, nace un manzano, cae la semilla del manzano y vuelve a nacer otro manzano y así sigue siempre igual. Vạn vật All trong thế giới ảo things tưởng in này the illusionary world phải đi qua must vòng go luân hồi. through reincarnation process. Todas las cosas del mundo ilusorio deben pasar a través de la Chỉ reencarnación. có thiên đàng là không có luân hồi. Chỉ ở thiên quốc Niết Only in Bàn the kingdom of mới không có God, in luân hồi. Nirvana, there is no reincarnation. Solamente en el reino de Dios no hay reencarnación. La siguiente pregunta. Cuando encontramos a un ser humano totalmente desamparado, sin techo, sin comida ni trabajo, ¿es correcto primero paliar su necesidad y después infundirle fe en Dios como medio de arribar así
hacia la solución de sus problemas, recuperando su voluntad de vivir y luchar por sí mismo y por los demás también. Khi thấy một When we người find bơ a vơ, human không nhà being who cửa, is helpless, without không thức ăn, a roof, không without việc làm, food, without job, is có it nên trước right tiên first là giúp to những gì họ help cần, him in his rồi mới necessities, nói về niềm and tin then Thượng talk Đế để about đưa faith họ in God to him as a way đến cách giải of quyết taking vấn him đề, to a solution of his problems, hồi phục lòng recovering khao his khát để desire sống to và tranh live đấu and cho họ fight for himself và cho người and khác. the others. Phải, Yes, phải, yes. Sí, la đúng respuesta vậy. es sí. That's correct. Eso es correcto. You cannot Có love thật mới God vượt được with đạo. empty stomach. No se puede amar a Dios con el estómago vacío. Hay muchos maestros en la actualidad. Quiero saber si cada uno de ellos son manifestaciones de Dios, o sea, una reencarnación divina. Hiện tại có rất nhiều minh sư. Tôi muốn biết có phải mỗi vị là một hóa thân của Thượng Đế, hiện thân của Đấng Thiên Liêng. If Nếu the minh sư master còn is trên thế on the gian, physical quý vị world, không you cần don't khát need to khao. long for Quý vị nên đi Si el đến và liên maestro lạc. tiene una encarnación humana, no es necesario aspirar, hay que ir a buscarlo. Để vị thầy dạy quý vị. Y que el maestro le Hãy enseñe tự mình Find tìm out for kiếm. yourself. y descubra por sí mismo. I have no Tôi không muốn bày tỏ ý desire to kiến express my opinion về bất cứ người about nào. any particular person. Yo no deseo expresar mis opiniones acerca de ninguna persona en particular. Tất cả các vị gọi là thầy đều dạy một điểm về chân lý, một phần chân lý. Cada uno de los llamados maestros enseñan una partícula de la verdad. Và có người dạy chân lý nhiều hơn. Y algunos de ellos enseñan más verdad. Cũng tùy trường hợp của quý vị sẽ đưa quý vị đến vị thầy này hay vị thầy khác. Y son los antecedentes de cada uno que nos conducen a un determinado maestro en particular. Tôi không muốn xen vào sự phát triển tâm linh và lựa chọn của quý vị. Yo prefiero no causar ningún daño en su crecimiento espiritual y en su selección. Nếu quý vị không chắc chắn về vị minh sư này hoặc minh sư kia, thì hãy cầu Thượng Đế thật sâu lắng và thành tâm. Si usted no está seguro acerca de un maestro o de otro, ruéguele a Dios profunda y sinceramente. Rồi quý vị sẽ được trả lời từ bên trong. Y entonces va a lograr la respuesta desde adentro. Nếu không được trong một ngày thì hãy cầu 2 ngày, 3 ngày, 1 tuần, 2 tuần, 3 Si no tháng. la consiguen un día, pues hay que rogar 2 o 3, una semana o 2 semanas o los meses que sean necesarios. Được không? ¿De acuerdo? Quý vị tự You're chọn, free to choose. It's như vậy better. tốt hơn. Usted tiene la libertad de elegir y eso es lo mejor. Nhưng bên ngoài có vài cách để chúng ta nhận biết một vị minh sư. Hay una manera por la cual podemos reconocer a un maestro. Nếu họ dạy theo 10 điều răn, Si él enseña de acuerdo a los 10 mandamientos, dạy người ta ăn trường chay les enseña vegetarianismo và có thể cho quý vị ánh sáng và âm thanh ngay lập tức. y puede darles inmediata luz y sonido, Thì ít nhất họ dạy quý vị đúng đường. entonces al menos les enseña el camino correcto. Có những minh sư hoàn mỹ, Hay algunos maestros perfectos, có những minh sư kém hoàn mỹ hơn. hay algunos menos perfectos. Nhưng nếu họ có thể cho quý vị khả năng này, Pero si pueden darle esto, thì theo được. Then it's okay to follow. entonces está bien que lo Chúng sigan. ta theo Thượng Đế, không theo vị minh sư nào. Nosotros seguimos a Dios, no a ningún maestro. Quý vị phải biết tất cả minh sư chỉ đều là một công cụ của Thượng Đế. Debemos saber que un maestro es un instrumento de Dios. Si se come carne, significa que hay segunda vida para nosotros después de nuestra muerte. Khi ăn thịt, có phải là chúng ta luân hồi vì điều đó? Phải. Yes, Sí, estamos provocando nuestra reencarnación. Cho nên quý vị thấy tuy có nhiều tôn giáo, nhưng thế giới luôn quá đông, dân số càng ngày càng có nhiều người. De religiones y todo el mundo está cada vez más superpoblado porque más gente reencarna. Vậy nhất định thật sự có luân hồi. Entonces debe haber verdaderamente reencarnación. Đa số người đều ăn thịt. La mayoría de la gente come carne. Người ăn chay rất ít. Quý vị có thể thấy. Y podemos ver que los vegetarianos son pocos. Nếu chúng ta ăn thịt mà được giải thoát, vậy thì tại sao thế giới luôn có dân số quá đông, mỗi ngày càng nhiều? Si comemos carne y nos liberamos, ¿por qué es que el mundo está tan superpoblado? Quý vị thấy phải không? Tại sao có rất nhiều đứa trẻ sinh ra đã bị bệnh? Born sick. Bởi vì họ đã hung bạo trong tiền kiếp.
previous life. porque han sido violentos en sus vidas anteriores. làm cho They người have khác bị made bệnh. others sick. Han hecho enfermar a los otros. Ăn thịt Meat cũng là eating một trong is những one nguyên of do. the Tôi causes cho for quý vị that. biết. I tell you, El comer carne es una de las causas. Dù là whether quý you vị tin believe hay me không or tin, not, tôi I cần have cho to quý vị tell biết sự you the thật. truth. Ya sea que me crea o no, pero yo tengo que decir la verdad. Ngay cả Even đời này meat thịt make cũng làm us mình sick bệnh. in this life. La carne aún nos enferma en esta vida. Rất nhiều Many người đến people bệnh viện went to the vì hospital ung thư. because of cancer, Mucha gente va al hospital porque se enferman de Tất cả cáncer. đều do and thịt. all this due to meat. Y muchos es debido Có a người eso. trong chúng ta thân thể chết nhưng tài liệu bên trong vẫn còn. The information Do đó khi is được not tái died. sinh, So when we chúng ta bị reborn bệnh từ again, nhỏ. we get sick as a child. Así que nosotros nos morimos, pero la información que recoge nuestro ser la llevamos a la próxima encarnación, y como la experiencia ha sido comer carne, llevamos a la nueva encarnación la enfermedad que eso significa. Nhiều thiên tài bẩm So sinh, many born genius, Algunos de los que ya han Như nacido Mozart. genios, like Mozart. como ông biết Mozart, nhạc khi He được knows 4 music tuổi. when he was 4. que sabía escribir música a la edad de 4 Đó là años, vì It tài was liệu because of the từ kiếp trước information from previous vẫn life còn ghi still lại trong tế bào. recorded in his cells. era debido a la información registrada en su memoria kármica de vidas anteriores. Có vài tài So liệu some xấu of như the là bad bệnh tật, bạo information lực, like oán ghét sickness, violence, cũng được hatred ghi is cùng với also chúng ta recorded khi chúng together ta with đầu us thai when trở we're lại. born again. Y mucha también de la información mala como odio, violencia, asesinato, muerte también queda registrada en nuestra conciencia kármica y la traemos a las Không nuevas thể vidas. chỉ giữ It's lại not tài liệu possible tốt just to mà keep không the giữ good lại tài liệu record xấu. and not the bad record. No es posible llevar un registro solo de las cosas buenas, también llevamos un registro de las cosas malas. Do đó, So đôi khi sometimes trong in đời our sống life chúng ta we có kinh nghiệm experience xấu và bad tốt and cùng good một at the lúc. same time. Y por eso en nuestra vida a veces experimentamos lo bueno y lo malo. Bởi vì chúng ta có cả Because we hai, have both có hai tài liệu. Ambos. information. Pháp môn Which nào is the cho method sự tập for trung? concentration? ¿Cuál es el método para la concentración? Có nhiều pháp môn. Many methods. Muchas métodos, Luôn nghĩ về Thượng Always Đế. think of God, Dù quý vị whatever tu pháp method môn you nào, do. pero cualquiera sea, luôn hay que luôn muốn pensar cầu en Dios. thông với Thượng Always Đế want là to tốt nhất. reach God. That's the best. Siempre hay que desear llegar a Dios, ese es el mejor. Si todos los actos humanos están decididos por Dios, ¿en qué consisten en nuestro libre albedrío? Nếu mọi hành động của con người do Thượng Đế quyết định, vậy ý chí tự do gồm những gì? Thượng Đế quyết định, nhưng chúng ta có ý chí tự do. We have free will. Thượng Đế quyết định một God việc, decide one nhưng thing chúng ta and lại then quyết we định chuyện decide khác. another thing. Claro, Dios decide una cosa y después nosotros decidimos la nuestra. Do đó chúng ta tạo So rắc we make a rối. mess. Y entonces hacemos un lío. ¿Qué diferencia hay entre usted, el Buda y Dios? ¿Y por qué hay o no dicha diferencia? Usted enseña la iluminación, ¿qué es esto? Pero estando en un mundo el cual está muy mal, ¿cómo lograr escapar de lo malo? Có gì khác What biệt is the giữa sư difference phụ, between Phật you, và Thượng Đế? Buddha and God? Và tại sao có hoặc And không có? Why is Sự there khác or biệt. not such a difference? Ta là Thượng Đế, I am God. là Yo Phật. soy Dios. I am a Buddha. Yo Thượng soy Đế el ở Buda. trong ta. God is Phật inside ở me. trong Buddha ta. is inside me. Dios está dentro de mí. Nếu Buda Phật está sống trong dentro ta, de Thượng mí. Đế If Buddha sống trong lives ta. in me, God lives Không in có me. ai There's khác nobody ngoài trừ else Thượng Đế except và God and Phật. Buddha. Entonces, si Dios y el Buda viven dentro de mí, Không no có hay sự nadie khác más. biệt. No difference. No hay diferencia. Quý vị cũng là You Phật và also Thượng God Đế. and Buddha. Entonces, ustedes también son Dios y Sự Buda. khác biệt giữa The tôi và difference quý vị between me là and you tôi is biết that I tôi là know Phật, I am Buddha còn and quý you vị don't thì know. không La biết. diferencia entre ustedes y yo es que yo sé y ustedes no saben que somos cada uno Sự de khác ellos. biệt giữa The tôi difference và quý between vị me and you là is tôi that biết I Thượng know Đế, God còn and quý you vị do not chưa know biết. yet. La diferencia entre ustedes y yo es que yo conozco a Dios y ustedes Không todavía có sự no. khác biệt giữa Not the tôi, difference Phật between me và and Thượng Buddha Đế. and God. No, we Pero Không no có hay khác biệt. diferencia entre yo, el Buda Anh y em có Dios. biết rằng anh em know là you đền thờ not của Thượng that you Đế are the temple of và God Thánh and the Linh ngự Spirit trong anh lives em. within you. Ngày dài khai ngộ You có nghĩa teach là gì? enlightenment. What is this? Sống trong một And thế being giới in a đã xấu, world which làm is sao very để bad, tránh những how điều do xấu? I get away from bad things? Giữ điều răn. Keep the commandment. Usted enseña la iluminación, ¿qué es esto? ¿Cómo me escapo de lo malo? Và Mantenga đến los thọ tâm ấn. mandamientos. And come for initiation. Y venga la Rồi iniciación. mỗi ngày Then every quý vị day cầu thông với Thượng you Đế are in contact with God. Y entonces và todos Thượng Đế estamos bảo en vệ contacto quý vị. con And Dios. God will protect you. Y Dios les va a proteger.
piensa sobre la utilización de la violencia para la autodefensa o matar para defenderse, como Tôi fue nghĩ en la sao về guerra? việc What do you dùng think bạo lực about using để violence tự vệ as a way of hoặc giết để self-defense bảo vệ or mình, killing to như trong defend trường hợp yourself, chiến tranh? such as in the case Tôi of không tin điều này. war? I do not believe in this. Yo no creo en esto. Chúa Giêsu nói, hãy đừng yêu Jesus kẻ said, thù. love your enemy. Jesús dijo, ama Nếu a người tu khác enemigo. đánh mình If the other bên phải, slap you thì on the đưa luôn right, bên you trái. give him the left. Si te dan una en la mejilla derecha, pon la Phật nói izquierda. chúng ta nên dùng Buddha tình thương said để we xóa should hận thù. use love to requite hatred. Nosotros debemos, el Buda dijo, debemos usar el amor para cancelar la Tôi chỉ tin vào I những lời only giảng believe in the của word hai of vị these minh sư two này, Yo masters, solamente creo en Đức la Phật palabra và de Chúa estos dos Giêsu. Buddha and Jesus. Nếu vài người trong chúng ta And if we, phải nhường, some of us have to một give người way. trong chúng ta phải nhường, One of us must có nghĩa give là hàng way. thuận. Means surrender. Uno de los dos tiene que transar. Nếu digamos. giả sử họ If muốn đánh mình suppose she wants to fight me Supongamos que ella và quiere mình đánh pelear lại con- họ, and I fight her back, y ella họ càng pelea giận dữ conmigo. và so đánh she thêm. get more angry and fight more. Y entonces yo me enojo más y Do peleo đó más. mình And càng thêm consequently, giận I'm và more đánh angry nữa. and fight more. Y And ella se then, enoja Rồi más quý vị y biết pelea việc gì más. xảy you know ra? what happened? Cả Both of hai us bên đều are chết. dead. Y entonces que terminamos Vì las dos thế nếu muertas. có thể So, tôi sẽ if I chạy. can, I will run. Con Y cũng si vậy. puedo, ella voy a correr. Hoặc xin tha thứ. Ask forgiveness. Pedir perdón. Phải. Yes, so Hãy give cho những whatever gì she họ muốn wants so để that hai both bên of được us hòa can- bình. Ella quiere, yo estoy Bằng không thì vô ích. Yes, otherwise no use. Si no, no tiene sentido. Nếu If mình we có bom have, nguyên let's tử, say, rồi atom người bomb kia and cũng the other have có, atom bomb and hai both bên bomb đều at the thả same bom time, cùng một the lúc, whole cả thế giới sẽ Una biến bomba mất. atómica en cada mano, explotan las dos y ¿qué queda del mundo? Nhưng không But ai muốn nobody nhường. wants to give way. Pero nada, ninguna de las dos, Rất nadie nguy quiere hiểm. transar. Very dangerous. Y eso es peligroso. Usted dará una iniciación y quiero al respecto hacerle las siguientes preguntas. ¿Qué debe entenderse por iniciación y cómo la realiza usted? Si esta iniciación me ata a usted espiritualmente, viviré espiritualmente independiente de usted. Si esta iniciación remueve cosas viejas, permitiéndome un mejor contacto con Dios al meditar. No creo poder cumplir los mandamientos que usted señala como requisitos para recibir la iniciación de por vida. Es impedimento. Ngài là người truyền tâm ấn. Vậy con muốn biết những điều sau đây. Thứ nhất, tâm ấn là gì? Ngài làm bằng cách nào? Quý vị sẽ biết vào lúc đó. Chỉ giúp quý vị mở trí huệ của chính mình và thả tự tánh ra, Thánh Linh, để quý vị tự biết mình và quý vị biết Thượng Đế. Quý vị thấy Ngài mặt đối mặt, quý vị thấy ánh sáng và âm thanh, biểu tượng của Thượng Đế. Ya lo dije antes, es como girar la perilla para encender una radio, eso es lo que puedo hacer por usted, y entonces puede ver su propio yo interior, ponerse en contacto, y eso significa ponerse en contacto con Dios. Nếu tâm ấn ràng buộc con với Ngài về mặt tâm linh, con có nên sống độc lập cách biệt Ngài về tâm linh? Ồ không, quý vị không bị ràng buộc với tôi. Tôi đã bảo quý vị đừng theo minh sư nào, Thượng Đế là sư phụ mình. Le dije que no siga ningún maestro, Dios es el único maestro. Quý vị không ràng buộc với tôi về tâm linh để làm gì? A mí espiritualmente. Quý vị gắn liền với Thượng Đế về tâm linh. Quý vị tự do sau khi tâm ấn. Después de la iniciación está libre. Lần đầu quý vị được tự do. Es la Chân ngã primera được vez tự que va a do. estar libre. The real man is free. El verdadero hombre interior es Không cần làm bất cứ gì cho There's tôi no cả, need to tôi do sẽ không làm bất anything cứ for gì me. với quý I will vị. not do anything to you. No, yo no le voy a hacer nada y usted no tiene necesidad Nhưng de tôi hacer có nada bổn phận conmigo. giúp quý vị. But I have a duty to help you. Pero yo tengo Nếu quý el vị deber cần, de ayudarle. If you need tôi luôn it, ở đó cho quý Si vị. usted lo necesita. I'm always there for Nếu you. quý vị không cần, tôi sẽ không làm You phiền don't quý need vị. it, I will not bother you. Y si usted no me necesita, no la Không voy có a điều kiện necesitar. gì cả, No condition No hay whatsoever. condiciones không tiền ni bạc, condiciones de ninguna clase. không cống hiến. No money, no Không thờ devotion, phượng gì no cả. Ni worship, nothing. dinero, ni devoción, ni pleitesías, ni Nhưng tôi phải giúp quý But vị I như have một to người help bạn. you as a friend. Pero yo le puedo Vì ayudar tôi tu como un hành amigo, lâu hơn quý vị, Because trong lúc I này practice tôi biết longer than nhiều you. hơn I quý know vị. more than you at the porque yo he moment. practicado más tiempo que usted, entonces sé Tôi más giúp quý que vị usted. đến I khi help quý you vị until đạt you tới đẳng reach cấp the để có thể level tự mình that đi, you can rồi walk tôi sẽ rời yourself, quý vị. then I leave you. Yo le voy a ayudar para que usted llegue hasta un cierto nivel y a partir del cual usted se arregle sola y pueda seguir su camino solo. Tâm ấn này có xóa những việc cũ không? Cho phép con câu thông tốt hơn với Thượng Đế khi thiền. Đúng vậy. Correct. Sí. Esta iniciación remueve cosas viejas que permiten un mejor contacto con Dios. Vào lúc thọ tâm ấn,
Lực lượng Thượng Đế sẽ xóa mọi tội lỗi quá khứ. En el momento de la iniciación, el poder de Dios borra todos los llamados pasados Cho nên quý vị tự do và có thể thấy Thượng Đế. y entonces está libre para ver a Bây Dios. giờ quý vị đang bị áp lực, không thấy Thượng Đế hay cảm nhận được ánh sáng. Y ahora está bajo presión y por eso no Khi puede tội ver. lỗi đã được xóa bỏ, quý vị được tự Cuando do. esa sustancia de pecado se quita, entonces Và mỗi podemos ngày chúng ta có thể thấy và nghe Thượng Đế. todos Ít los nhất días. là nghe Thượng Đế. Ít nhất At least được nghe từ Thượng Đế, Al menos nhận chỉ escuchar thị từ take Thượng Đế. instruction from God. como recibir instrucción de Dios. Con không nghĩ Hay con có dos thể theo những điều răn ejemplos de Ngài đưa ra, that you point out as điều the kiện để best tạo tâm ấn. Con không nghĩ mình có thể theo như vậy suốt đời. Điều nào? Which one? 5 giới luật, 5 điều kiện, 5 yêu cầu trên danh sách. Quan trọng nhất The là most không sát sanh, important is not killing El más importante de los mandamientos es no ăn trường matar chay and vegetarian y ser và tọa vegetariano thiền and mỗi meditation ngày. every day. y meditar todo. Những điều khác, The other, quý vị phải cố you gắng have to tối đa. try your best. Y por lo demás tiene que intentar lo mejor que Tôi không pueda. kỳ I vọng do quý not vị thành Phật expect you become Buddha trong in một one đêm. night. No espero que se llegue a convertir en un Buda en una noche. Después de nuestra muerte, hay una forma de no volver a este mundo. Sau khi chết có cách nào để không phải trở lại thế giới này? Có, tọa tâm ấn. Initiation. Hay una manera de no volver a encarnar en este mundo después de la muerte y es la iniciación. Tôi hứa quý vị sẽ không trở lại nữa. Y yo les prometo que no volverán. I Tôi hứa promise in the nhân name danh of Thượng God Đế Y lo prometo và tất en cả el chư and nombre all Phật the Buddhas. y de todos los Budas. Ir a este mundo a actuar el plan de Dios para con nosotros, que Él quería realmente, si es así, ¿qué sentido tiene? Có phải thế giới này, thế giới hiện tại, nằm trong kế hoạch của Thượng Đế cho chúng ta như thế giới trong hiện tại? Có phải đúng y như những gì Thượng Đế đã dự định? Không, không. No, este mundo no era el que No. Dios había planeado para nosotros. There was Có some một số fallen thiên thần angels, sa ngã, Hubo ángeles caídos, nổi loạn, rebels, rebeldes, gây rắc rối hicieron un lío cho thế giới của Thượng Đế. en el mundo de Dios. Chúng ta What gọi is là that Satan. then, eh? What Một thế giới sense như does it vậy have, có nghĩa to gì? have a world like this? Nghĩ gì à? Không có ý nghĩa gì cả. Vì thế chúng ta phải thay đổi để biến thế giới thành địa đàng lần nữa. Heaven again. Y claro, por eso tenemos que cambiar para convertir este mundo en un lugar celestial otra vez. Có phải rau cải Life, cũng có sự sống? Yes, Có, but nhưng life is the 90% same là as nước. water. pero el 90% son agua. The feeling Cảm is giác very rất thấp low, and the và ý consciousness thức rất very thấp. low. El asentimiento y la conciencia del vegetal es Không muy tỉnh thức. baja, Not awakened. no está despierto. Khi mình You cắt see, một when cây you hoa cut a hồng, rose, it's the whole nhưng tree. cả cây không The chết. rose plant is not dead yet. Ya ve, cuando se corta una rosa de la planta, la rosa no muere mà có thể inmediatamente. mọc ra thêm nhiều nhánh, nhiều hoa nữa. Y More la rosa flowers. puede hacer nuevas ramas y brotar de Nhưng khi nuevo. mình cắt cái đầu của con heo, Cuando cortamos pig, nó không it mọc doesn't thêm grow 2 two đầu more hoặc heads thêm or 2 a con la heo. garganta a un chancho no le crece más nada. So please, Chúng ta phải sống we bằng gì đó. must live on something. Entonces debemos vivir Vì chúng ta algo, cũng Yes, phải chăm because sóc we ngôi also have đền to của take Thượng care Đế of the nữa. temple of God. porque también tenemos que cuidar nuestro templo de Dios interno. Chúng ta We chọn choose ít the đau less đớn Painful. Elegimos el menos doloroso là dấu hiệu as của the lòng từ sign of bi. compassion. como un signo. What do Ngài you nghĩ think gì about về người ngoại tinh extraterrestrians, và linh ảnh bên trong? Nếu Ngài có thể giảng một chút vấn đề đó, người ngoại tinh đến để xem các hoạt động của chúng ta. Our activities. Los extraterrestres son los que han venido a observar nuestras actividades, Like the Giống như UFOs. địa bay, como los ovnis. Because vì we hiện are nay too chúng ta quá dangerous nguy hiểm to the cho vũ universe trụ. now. Porque ahora ya somos demasiado peligrosos para el universo. We have all kind Chúng of ta có đủ bombs loại and bom và vũ killers, khí giết người, satellites. vệ tinh. Tenemos toda clase de bombas y de asesinos. We threaten Chúng the ta whole đe universe. dọa cả vũ Estamos trụ. amenazando a todo el We universo. threaten the Chúng ta đe astral dọa beings, chúng sinh Atula, Estamos amenazando a los seres astrales. so they come to nên họ keep đến watch. để trông chừng. Entonces ellos vienen a observarnos. Yes, normally they are Bình thường invisible, họ vô hình, Normalmente son invisibles, but because we are on the nhưng verge vì of chúng ta đang sắp hủy diệt, destroying the whole cả địa cầu, planet, so they make cho nên họ themselves phải hiện visible. ra. pero como estamos a punto de destruir
a todo el planeta completo, por eso se hacen visibles. To make us think, để làm Para chúng que ta suy nosotros nos nghĩ, pongamos a pensar. kind of như friendly cảnh cáo warning thân thiện rằng Es una especie de advertencia amistosa, that we are not chúng the ta only không là ones chúng sinh in duy the nhất trong vũ trụ, universe, para que nos demos cuenta de que nosotros no somos los únicos en el that we universo should slow down rằng and chúng ta nên watch chậm lại and và check xem xét our hành động của activities. mình, y que debemos desacelerarnos y prestar atención de todas nuestras actividades. Now come the inner vision. nói về linh En ảnh bên cuanto a la trong. visión interna, When you meditate, Khi thiền, cuando usted medita, you are raised into different quý levels. vị được lên những uno cảnh se giới khác eleva a nhau, diferentes niveles. và khi được nâng And lên, as we chúng ta rise, thấy we nhiều see điều, different things. Y a medida que nos elevamos, vemos cosas diferentes. những thứ vô Invisible hình things which chúng we ta didn't không see thấy trước before. đó. Cosas invisibles que antes no veíamos. Just Tôi I vừa have cho given quý vị you một the ví dụ example về of đứa the bé. baby. Así como les di el ejemplo del bebé, He Cậu bé only chỉ sees thấy cô gái beautiful đẹp girl when khi he lớn grows lên. up. que solamente ve una chica bonita y se da cuenta cuando ya crece su muchacho. Cậu bé không nhận biết điều như vậy trước kia mặc dù có đó. Aunque la chica linda estuviera antes cuando era bebé, no la reconocía. Đôi lúc Time we khi are in tập deep trung sâu, concentration, chúng ta được we lên đẳng will cấp hiểu raise biết our level of của trí huệ. understanding, Y of cuando wisdom, estamos en profunda concentración, podemos elevar nuestro nivel de comprensión. and we và see the nhìn vũ trụ một cosmos cách in a khác. different way. Một New cách way. mới. El cosmos en una forma diferente. Có phải chúng ta đang sống gần với sự tàn sát diệt chủng? Phải, Yes, every mỗi day. ngày. Sí, todos los días. Very dangerous Chúng ta world sống we are trong một living thế in. giới rất nguy Un mundo hiểm. muy peligroso en el que We vivimos. do not know when Chúng it ta không happens. biết khi nào sẽ xảy Y no ra. sabemos cuándo puede suceder. So Vậy take ẩn náu refuge trong in Thượng God. Đế, Así que refúgiese en Dios. Come for đến thọ tâm initiation. ấn. Venga la iniciación, God Thượng will Đế sẽ protect bảo you. vệ quý Dios vị. te va a proteger. Có phải mọi người đều đến từ Thượng Đế? Có người nào đến từ Satan, từ ma quỷ không? Yes. Có. Sí. How do we recognize them? Làm sao để nhận ra họ? Well, if you see Nếu people quý vị doing thấy người harm nào to làm hại người others khác, and doing violent làm devil những điều things, bạo they lực came tàn from ác thì họ Satan. đến If từ people Satan. doing good Nếu to người nào làm others, tốt cho người khác, telling people to bảo người ta remember nhớ God Thượng Đế and connect và câu people thông with họ God, với they're Thượng Đế, from God. thì họ La từ Thượng gente Đế. que hace daño, que comete violencia, que hace mal, esos son que dañan a la gente, esos son los que pertenecen a Satanás. Por el contrario, aquellos que hacen el bien a la gente, que buscan de hacer el bien a los demás, que ayudan a los demás, esos Connect son- people with God, Câu thông esos mọi son người la với gente Thượng de Đế, Dios. that's from God. đó là từ Thượng Đế. Okay? Được God không? bless. Que Dios nos bendiga. Xin Thượng Đế gia trì. Thank you.